Lịch sử của mọi đế chế vĩ đại đều có thể được kể qua những người trị vì nó. La Mã có Caesar và Augustus, Pháp có Louis đời thứ 14 và Napoleon. Và trong thế giới công nghệ, có một đế chế được định hình bởi hai vị vua với hai phong cách hoàn toàn đối lập, đấng sáng tạo và vị hoàng đế. Steve Jobs chính là đấng sáng tạo, người đã biến một công ty gara thành một biểu tượng văn hóa, người đã tạo ra những cuộc cách mạng bằng trực giác và đam mê cháy bỏng. Tim Cook chính là vị hoàng đế, người đã kế thừa một vương quốc hùng mạnh nhưng mong manh và biến nó thành một đế chế 3.000 tỷ đô la, ổn định và giàu có nhất lịch sử. Nhưng giờ đây, khi triều đại của vị hoàng đế sắp đến hồi kết, một câu hỏi lớn lại được đặt ra là ai sẽ là người tiếp theo? Và họ sẽ đưa Apple đi về đâu? Thì hôm nay, hãy cùng nhau phân tích bộ ba của Apple, chính là quá khứ, hiện tại và tương lai vô định. Để hiểu được di sản của Tim Cook, chúng ta phải bắt đầu với người tiền nhiệm của ông, một bóng hình khổng lồ mà ông phải kế thừa, chính là Steve Jobs. Không chỉ là một CEO, ông còn là một nghệ sĩ nữa. Khi Jobs trở lại Apple vào năm 1997, công ty là một mớ hỗn độn, nhưng ông đã mang lại một thứ còn quý hơn cả tiền bạc, chính là sự tập trung. Ông đã cắt bỏ hơn 70% sản phẩm và chỉ giữ lại những gì thực sự xuất sắc. Jobs không hề làm điều đó một mình, ông đã xây dựng một bộ ba huyền thoại. Johnny Ive, thiên tài thiết kế, người mang lại vẻ đẹp cho sản phẩm. Tim Cook, bậc thầy vận hành, người đảm bảo sản phẩm có thể được sản xuất trên quy mô lớn. Và Steve Jobs, người cung cấp tầm nhìn và linh hồn. Dưới triều đại của Steve Jobs, Apple không chỉ bán sản phẩm, họ còn bán những giấc mơ. iMac đã của Apple, iPod đã thay đổi ngành âm nhạc, và iPhone đã định nghĩa lại toàn bộ thế giới di động. Di sản của Jobs là sự đổi mới không ngừng, là sự táo bạo dám đặt cược vào những thứ chưa từng tồn tại. Ông để lại một công ty đang ở đỉnh cao sáng tạo, nhưng cũng phụ thuộc rất nhiều vào tầm nhìn của một người duy nhất. Khi mà Tim Cook lên nắm quyền, ông phải đối mặt với một nhiệm vụ bất khả thi, chính là kế thừa một huyền thoại. Ông không cố gắng trở thành một Steve Jobs thứ hai, thay vào đó, ông đã làm những gì mình giỏi nhất, chính là biến một ban nhạc rock tài năng thành một dàn nhạc giao hưởng khổng lồ. Ông không tạo ra những danh mục sản phẩm hoàn toàn mới mang tính cách mạng như là iPhone, nhưng ông đã xây dựng cả một hệ sinh thái xung quanh nó. Apple Watch năm 2015 ban đầu là một phụ kiện thời trang, đã được ông định hướng lại thành một thiết bị sức khỏe, cứu sống nhiều người và thống trị thị trường. AirPods năm 2016 đã khai tử tai nghe có dây và tạo ra một thị trường tai nghe không dây thực thụ. Apple Silicon năm 2020 là một cú đấm vào Intel, giải phóng Mac và mang lại hiệu năng đáng kinh ngạc. Di sản lớn nhất của ông có lẽ là việc biến Apple thành một cường quốc về dịch vụ. Mảng dịch vụ bao gồm App Store, iCloud, Apple Music, Apple TV Plus, với doanh thu hàng năm lớn hơn cả Nike và McDonald's cộng lại, đã tạo ra một nguồn lợi nhuận ổn định và khóa chặt người dùng trong hệ sinh thái. Là một bậc thầy chuỗi cung ứng, ông đã khéo léo đa dạng hóa sản xuất sang Việt Nam và Ấn Độ, giảm sự phụ thuộc vào Trung Quốc. Ông cũng là người đưa Apple đi đầu trong các cam kết về môi trường, với mục tiêu trung hòa carbon vào năm 2030. Tuy nhiên, triều đại của Tim Cook không phải là không có những vết nứt. Thách thức lớn nhất hiện tại chính là cuộc đua AI. Apple Intelligence được giới thiệu muộn vào năm 2024 đã chính thức bị hoãn sang năm 2026. Sự chậm trễ này cùng với việc các tính năng hữu ích phải dựa vào Google Search cho thấy Apple đã ngủ quên trong lĩnh vực quan trọng nhất của tương lai. Đây không phải lần đầu Apple vấp ngã. Hãy nhớ lại thảm họa Apple Maps năm 2012. Nó tệ đến mức Tim Cook đã phải công khai xin lỗi, và sự việc này đã góp phần dẫn đến sự ra đi của Scott Photo, một trong những cánh tay đắc lực của Steve Jobs, cho thấy sự quyết đoán của Cook khi cần. Ngoài ra là sự thiếu vắng một chiếc iPhone gập, trong khi các đối thủ đã ở thế hệ thứ 7. Dự án sạc không dây AirPower bị hủy bỏ dù đã công bố, và sự thất bại của HomePod đời đầu. Nhưng điều này cho thấy một Apple dưới thời Tim Cook dù cực kỳ thành công về mặt tài chính, nhưng lại thiếu đi sự táo bạo và tinh thần cách mạng của thời Jobs. Bây giờ đây, câu hỏi lớn nhất là điều gì sẽ xảy ra tiếp theo? Tim Cook sẽ không ở lại mãi mãi, cuộc đua kế vị đang âm thầm diễn ra. John Turnett, người thừa kế được chọn, ở tuổi 49, ông là người trẻ nhất và hiện đang là ứng cử viên hàng đầu. Ông giám sát toàn bộ mảng phần cứng, là người hùng đằng sau cuộc chuyển đổi sang Apple Silicon. Nếu Apple muốn tiếp tục là một công ty phần cứng, thì Turnett là lựa chọn tự nhiên. Craig Federighi, nhà vô địch của công chúng, phó chủ tịch kỹ thuật phần mềm, người có những bài thuyết trình cuốn hút và hài hước. Ông là linh hồn của iOS và macOS, và giờ là cả nỗ lực AI. Nếu Apple muốn tương lai của mình được định hình bởi phần mềm, thì Craig là câu trả lời. Shahid Khan, bậc thầy vận hành thầm lặng. Ông là người kế thừa di sản logistics của chính Tim Cook. Nếu Apple muốn sự ổn định tuyệt đối, thì Shahid Khan là lựa chọn an toàn nhất. Ngoài ra còn có Craig Wyatt,
phó chủ tịch marketing, và Deirdre O'Brien, người phụ trách bản lẻ và nhân sự. Cả hai đều là những nhân vật quyền lực, nhưng ít có khả năng trở thành CEO. Tương lai của Apple sẽ được định hình bởi những cánh bạc lớn. Họ phải bắt kịp cuộc đua AI. Họ phải thành công với Vision Pro và thế giới AR VR. Họ phải quyết định có nên bước vào thị trường điện thoại gặp hay không. Và họ phải tìm cách tạo ra những sản phẩm giá cả phải chăng hơn để tiếp cận được nhiều người dùng hơn. Việc chọn ai làm CEO sẽ quyết định Apple sẽ đặt cược vào đâu. Thậm chí, có tin đồn Apple đang cân nhắc mua lại Perplexity, một startup về công cụ tìm kiếm AI, cho thấy họ sẵn sàng chí đậm để bắt kịp cuộc đua AI. Một động thái mà CEO mới phải quản lý. Di sản của Tim Cook là một đế chế ổn định và hùng mạnh, nhưng thách thức của người kế nhiệm sẽ tái tạo lại phép màu. Sự đột phá đã từng làm nên tên tuổi của Apple. Đó chính là nhiệm vụ khổng lồ. Chiếc điện thoại của bạn cũng vậy. Nó là một di sản công nghệ, nhưng cũng đối mặt với những thách thức của thời gian. Pin yếu đi, phần mềm chậm lại. Sẽ đến lúc nó cần được chuyển giao cho một chuyên gia để sửa chữa hoặc nâng cấp. Vì lựa chọn đúng nơi để trao gửi thiết bị của mình là vô cùng quan trọng. Tại Điện thoại nhanh, chúng tôi hiểu được sự tin tưởng đó. Chúng tôi cam kết mang lại một tương lai bền bỉ và hiệu suất cao cho mọi thiết bị đi qua tay mình. Theo bạn, ai nên là CEO tiếp theo của Apple? Hãy để lại ý kiến bình luận bên dưới phần bình luận nhé.